Benny xin kính chào tất cả quý vị khán giả. Xin được chúc cho tất cả quý vị một buổi chiều thật nhiều niềm vui. Và bây giờ xin mời tất cả quý vị chúng ta cùng theo dõi buổi livestream trực tuyến Sống khỏe sống vui được thực hiện bởi công ty truyền thông Live Channel và được tư vấn chuyên môn bởi các bác sĩ đến từ Bệnh viện Đại học Y Dược Thành phố Hồ Chí Minh. Chương trình cũng xin được cảm ơn sự đồng hành của Hello bác sĩ. Thưa tất cả quý vị, đến với chương trình Sống khỏe sống vui, đây là một chương trình rất quen thuộc đối với tất cả chúng ta trong thời gian vừa qua. Chương trình sẽ cung cấp những kiến thức bổ ích về các bệnh thường gặp, cách nhận biết, mức độ phức tạp của bệnh, cách xử lý, điều trị các bệnh và quan trọng hơn cả là cách phòng ngừa bệnh hiệu quả để chúng ta có thể chăm sóc tốt nhất bản thân và những người thân trong gia đình của mình. Thưa tất cả quý vị, bởi vì chương trình chúng ta sẽ được diễn ra với hình thức tương tác trực tuyến, nên tất cả quý vị khi theo dõi chương trình này thì chúng ta có thể theo dõi trên các fanpage như là Live Channel, kênh Sức khỏe trực tuyến, fanpage của Bệnh viện Đại học Y Dược Thành phố Hồ Chí Minh và Hello bác sĩ. Ngoài ra khi theo dõi chương trình thì để giúp cho tất cả quý vị khán giả cũng như là những người thân của chúng ta có thể tiện theo dõi và đồng hành cùng với tất cả những chủ đề rất hay ngày hôm nay, thì tất cả quý vị khi chúng ta theo dõi livestream thì chúng ta có thể share cái livestream này trên Facebook, trang cá nhân của mình cho tất cả những người thân của chúng ta cùng theo dõi. Và để tiện nhất thì chúng ta nhớ khi mà share cái livestream này ra thì chúng ta nhớ đề hashtag của chương trình đó là Sống khỏe sống vui. Có như vậy thì chúng ta mới cập nhật được nhiều thông tin hữu ích từ chương trình. Và thưa tất cả quý vị, bởi vì chương trình của chúng ta sẽ được diễn ra với hình thức tương tác trực tuyến, nên trong quá trình theo dõi buổi livestream trực tuyến ngày hôm nay, nếu như quý vị có những câu hỏi nào liên quan đến chủ đề thì quý vị đừng ngần ngại, chúng ta sẽ cùng đặt câu hỏi bằng cách là comment dưới buổi livestream này. Chúng tôi sẽ gửi những câu hỏi của tất cả quý vị dành cho bác sĩ của chương trình để giải đáp cho tất cả quý vị, mang đến những thông tin hữu ích nhất. Còn bây giờ đây thì Benny sẽ được bắt đầu công việc của mình trong buổi livestream ngày hôm nay với một chủ đề khá là hot. Chắc chắn rằng là có rất là nhiều tất cả quý vị khán giả đang rất quan tâm. Thưa tất cả quý vị, thời gian gần đây thì chúng ta vẫn thường nghe nói nhiều đến căn bệnh mà cộng đồng đang rất là hoang mang và lo lắng, đó là dịch bệnh viêm phổi cấp do virus corona. Và dịch virus này đang bùng phát, lây lan mạnh, gây hoang mang cho cộng đồng. Và theo như đến thời điểm hiện tại thì thống kê của thế giới cho thấy rằng là có trên hơn 20.000 người mắc bệnh và có trên 400 người tử vong khi nhiễm virus này. Và trong đó Việt Nam chúng ta thì có ghi nhận là ca nhiễm thứ 10. Vì vậy làm thế nào để chúng ta có được những thông tin chính xác và chắt lọc những thông tin chính thống, cũng như là chúng ta có được những kiến thức trong việc ứng phó để bảo vệ bản thân của mình trong đợt bùng phát của dịch virus corona đã gây ra, để tránh hoang mang. Thì trong chương trình ngày hôm nay, Benny xin mời tất cả quý vị khán giả chúng ta sẽ cùng đến với buổi tương tác livestream trực tuyến với chủ đề của chương trình đó là chủ động ứng phó với virus corona ra sao. Và sẽ được giới thiệu với tất cả quý vị khán giả người đồng hành cùng với Benny trong chủ đề khá hot ngày hôm nay, đó là một trong những bác sĩ đến từ Bệnh viện Đại học Y Dược Thành phố Hồ Chí Minh, tiến sĩ bác sĩ Huỳnh Minh Tuấn, trưởng khoa kiểm soát nhiễm khuẩn. Xin được chào bác sĩ, cảm ơn bác sĩ đã cùng đến với chương trình ngày hôm nay ạ. Vâng, xin kính chào quý khán giả đang theo dõi chương trình. Xin chào MC Bá Niên. Vâng, tôi là bác sĩ Tuấn, công tác tại Bệnh viện Đại học Y Dược Thành phố Hồ Chí Minh. Thì ngày hôm nay tôi tham gia chương trình với cái ước mong là chia sẻ những cái kiến thức cùng với những cái hướng dẫn cơ bản để giúp cho mọi người có được cái nhận thức đúng và những cái thực hành đúng, nhằm trước hết là phòng ngừa bệnh có thể lây nhiễm đến mình, và sau đó là góp phần để ngăn ngừa cái sự lan rộng của dịch ở trong cộng đồng của chúng ta. Xin kính chào mọi người. Xin được cảm ơn bác sĩ đã nhận lời tham gia chương trình ngày hôm nay. Sự góp mặt của bác sĩ chắc chắn là sẽ mang đến những thông tin kiến thức rất hữu ích dành cho tất cả quý vị khán giả đang theo dõi chương trình. Và rõ ràng một điều là chúng ta thấy trong khoảng thời gian gần đây thì có rất là nhiều tất cả quý vị khán giả cũng như là có rất là nhiều thông tin đã chia sẻ về căn bệnh đó là virus corona. Và hầu như là có rất là nhiều thông tin chúng ta có thể đọc được trên mạng. Và có rất là nhiều quý vị khán giả đang băn khoăn và lo lắng, một số người lại trở nên hoang mang. Nhưng đây thì bác sĩ có thể chia sẻ cụ thể về virus corona gây nên bệnh viêm phổi cấp như thế nào, và virus này trước đây đã từng xuất hiện hay chưa ạ? Dạ. Vâng, chính xác. Thì để có thể làm đúng, thực hành đúng những cái việc mà liên quan đến phòng ngừa, thì đầu tiên đương nhiên chúng ta phải hiểu cặn kẽ về cái tác nhân gây bệnh. Thì thưa quý vị khán giả và MC Bá Niên, thì đúng là gần đây thì cái căn bệnh viêm
phổi cấp, rồi sau đó gọi là viêm hô hấp cấp mà xuất phát từ thành phố Vũ Hán của tỉnh Hồ Bắc Trung Quốc, thì đã lan rộng ra khá là nhiều nước trên toàn thế giới và gây ra rất là nhiều lo lắng. Thì cái tác nhân gây bệnh cho đến ngày hôm nay đã được xác định chính xác và đã được đặt tên là 2019 nCoV. Thì cái virus này thì nó là một cái virus thuộc một cái họ lớn gọi là corona virus. Thì cái họ corona virus này đó thì nó gồm rất là nhiều loại virus khác nhau, và nó cũng gây bệnh cho cả người và nhiều loại động vật khác nhau. Và thông thường á, thì nó có cái tính đặc hiệu loài. Mình hiểu một cách nôm na là chẳng hạn như cái con mà gây bệnh ở người thì thường nó chỉ gây bệnh ở người, còn cái con mà gây bệnh ở động vật thì thường nó gây bệnh ở động vật mà thôi. Dạ. Tuy nhiên á, thì mặc dù là hiếm, nhưng ở trong quá khứ á, thì cái coronavirus này á, cũng đã từng, tức là cái con mà gây bệnh ở trên động vật á, thì nó đột biến và nó gây được bệnh ở trên người, và sau đó nó lan từ người này qua người kia và nó gây lên những cái trận dịch cũng khá là lớn. Thì điển hình nhất á, là năm 2002 2003 thì cái chủng virus được đặt tên là SARS-CoV là đầu tiên là xuất hiện tức là được cho là xuất phát từ cái con cầy hương gây ra, rồi sau đó là gây bệnh cho người, rồi sau đó từ người lan sang người. Rồi tiếp theo cái điển hình thứ hai là năm khoảng chừng 90 năm sau đó là năm 2012 thì cái chủng virus corona mới được gọi là MERS-CoV thì được cho là xuất phát từ con lạc đà và gây ra cái hội chứng hô hấp cấp Trung Đông. Và bây giờ là năm 2019, tức là cái chủng virus corona mới được đặt tên là 2019 nCoV thì đang rất là nghi ngờ là nguồn gốc là từ con dơi. Đó. Thì nói chung là nó cũng không phải là cái họ virus corona này thì nó cũng không phải là mới mẻ gì. Bình thường thì nó vẫn gây ra những cái bệnh giống như là bệnh cúm ở người, nhưng mà lâu lâu thì nó lại gây ra một khi cái đột biến của nó đủ mạnh, đủ độc lực cao thì nó gây ra một trận dịch lớn. Dạ, có nghĩa là có rất là nhiều tên gọi, bữa giờ thì chúng ta vẫn thường gọi ở trên mạng mọi người vẫn gọi là virus corona, người gọi là nCoV, và tên gọi chính xác là 2019 nCoV. Đúng rồi. Là nCoV được phát hiện vào năm 2019. Đúng rồi. Dạ. Như vậy thì cái mức độ nguy hiểm của dịch virus này thì theo bác sĩ đánh giá thì mức độ nguy hiểm như thế nào và cơ chế lây lan ra sao ạ? Về cái để có thể đánh giá được một cái mức độ nguy hiểm á, thì người ta có thể dựa vào rất là nhiều yếu tố. Chẳng hạn như là cái tỷ lệ tử vong khi mà mắc bệnh, hay là cái mức độ lây lan của cái con virus. Thì cho đến hiện nay đó thì những cái thông tin mà được cập nhật chính thức ở trên những cái trang web của những cái tổ chức chính thức, ví dụ ở Việt Nam mình thì có cái trang web của Cục Quản lý Khám Chữa Bệnh hay là Cục Y tế Dự phòng. Về thế giới thì có thể có cái trang web của Tổ chức Y tế Thế giới, hay là Hoa Kỳ có trang web của CDC chẳng hạn, thì cho thấy là tỷ lệ tử vong hiện tại thì nó không cao như là cái dịch SARS của năm 2002 2003, ở đó tương đương khoảng 10%, hay là cái MERS-CoV 2012 thì còn cao hơn nữa. Tuy nhiên cái vấn đề thứ hai là cái mức độ lây lan thì khá là mạnh. Thì đối với cái chủng 2019 corona nCoV này đó, thì cái sự hiểu biết của con người cho đến bây giờ về cái chủng mới này á, thì vì nó mới mà thành ra chúng ta cũng chưa có gọi là hiểu biết chính xác về nó nhiều, cho nên người ta lấy những cái kiến thức của cái người anh em của nó là cái SARS-CoV của năm 2002 2003 để người ta áp dụng vào, bởi vì nó cũng là một họ coronavirus, và thứ hai nữa là người ta cũng rất là nghi ngờ là nó xuất phát từ cái chủng SARS-CoV năm 2002 2003. Thì cái cơ chế lây truyền chính á,
thì mình có thể diễn giải một cách gọi là cụ thể và để cho mọi người đều có thể hiểu là như thế này. Tức là cái người mà bị nhiễm bệnh đó thì người ta sẽ phát tán cái con virus, tức là cái mầm bệnh ra ngoài thông qua cái hành động là ho, hắt xì hơi và thậm chí là nói chuyện. Thì khi mà ho, hắt xì hơi và nói chuyện thì những cái con mầm bệnh virus nó sẽ theo những cái giọt nước nhỏ li ti, mà trong cái thuật ngữ y khoa thì người ta gọi là giọt bắn, Dạ. và phát tán ra cái xung quanh. Thì nếu mà một cái người lành mà đứng gần ở trong một cái khoảng cách mình gọi là một cái khoảng cách khoảng chừng 2 mét trở lại, thì cái người lành đó có thể hít trực tiếp cái giọt bắn mà có mang cái con virus vào trong phổi, thì gọi là lây nhiễm. Nó vẫn có những cái hình thức khác, chẳng hạn như cái giọt bắn từ cái người nhiễm bệnh, khi mà được phát tán ra, nó không đi trực tiếp vào phổi của người lành ở xung quanh. Tuy nhiên nó đọng lại hoặc là nó đậu lại trên miệng hoặc trên mũi, thậm chí là trên mắt của cái người xung quanh. Dạ. Thì nó cũng sau đó nó mới đi vào đường hô hấp thì nó cũng gây bệnh. Và một cái đường thứ ba khá là quan trọng là bởi vì mình không nhận thức được, đó là cái giọt nước nhỏ li ti mà nó mang theo cái mầm bệnh virus đó, nhiều khi nó đọng lại ở trên cái bề Dạ. mặt bàn, mặt ghế, tức là những cái bề mặt xung quanh của cái người bệnh. Và con virus nó vẫn có thể sống một cái khoảng thời gian nhất định nào sau đó. Rồi một người lành mình đến, vì mình không thấy mà, mình vô tình mình dùng tay mình chạm vào cái bề mặt mà Dạ. đã bị ô nhiễm với con virus, thì do đó nó sẽ ô nhiễm từ cái bề mặt, nó ô nhiễm vô bàn tay. Rồi tiếp theo sau đó mình lại lấy bàn tay mình chạm vô miệng, vô mũi hoặc là vô mắt, dụi mắt. Thì đó là cái đường lây vô hình, Dạ. mà gọi là mình ở trong cái thuật ngữ y khoa là gọi là cái đường lây truyền qua cái đường tiếp xúc. Dạ. Đó là cái cơ chế lây truyền chính hiện nay của cái gọi là cái họ coronavirus mà người ta đã hiểu rất rõ từ cái dịch SARS của năm 2002 2003. Như vậy thì nếu mà nói chuyện mặt đối mặt với nhau trong phạm vi 2 mét trở lại mà có những biểu hiện như là nói chuyện mà văng nước bọt hay là ho hắt xì thì sẽ dễ có nguy cơ bị lây nhiễm. Có trường hợp là nếu mà chúng ta bắt buộc phải di chuyển bằng những cái phương tiện công cộng như là đi máy bay hay là đi tàu xe, thì vô tình khi mà chúng ta đi ngang qua có một người họ hắt xì ho sẵn rồi nhưng mà họ quay qua chỗ khác, mình không biết được, mà khoảng thời gian khoảng 1 phút sau cái mình đi ngang qua cái môi trường đó thì liệu chúng ta có bị lây nhiễm hay không ạ? Thì câu hỏi của MC đặt ra nó rất là, gọi là, nó rất là đời thường, và mọi người lo lắng cũng là vì những cái tình huống như vậy. Thì ở đây á, ở trong y khoa đó, người ta đặt ra một cái thuật ngữ là tiếp xúc gần, tức là người chưa có mắc bệnh gì hết mà có tiếp xúc gần với một cái người nhiễm bệnh thì người đó mới thuộc cái diện nguy cơ. Thì ở đây tôi xin được được giải thích rõ cái chữ gọi là định nghĩa như thế nào gọi là tiếp xúc gần. Thì tiếp xúc gần đó, thì mình có thể hiểu là ví dụ người mà có cái nhiệm vụ chăm sóc cho cái người bệnh, hoặc là cái người mà sống cùng một nhà với cái người bệnh, hoặc là trong rất nhiều trường hợp là một cái người mà mình tiếp cận ở một cái cự ly gần, tối gọi là trong khoảng 2 mét đối với người bệnh, mà có một cái khả năng là mình có thể hít phải cái giọt bắn từ cái người bệnh người ta phát tán ra, hay là cái tay của mình vô tình đụng sờ chạm vào những cái chất tiết của cái người bệnh người ta thải ra. Ví dụ như là mình ôm nhau này, hôn nhau nè, mình dùng chung bát đĩa khi ăn, hoặc là ly tách khi uống này, rồi mình nói chuyện đủ lâu, mình nói chuyện đủ lâu ở trong cái khoảng cách gần. Còn một cái hành động cụ thể, chẳng hạn như là mình đi ngang qua một người đang bị bệnh thì người ta không định nghĩa gọi là tiếp xúc gần. Hay là mình đứng đợi trong khoảng thời gian ngắn, ví dụ 1 phút chẳng hạn, ở một cái khu vực phòng chờ, hoặc là trong một cái văn phòng mình nộp giấy tờ, thì nó cũng không định nghĩa là tiếp xúc gần. Xem ra thì
Vấn đề lây nhiễm thì, trong phạm vi tiếp xúc gần thì chúng ta cũng cần phải, quan trọng là chúng ta cần phải biết, bảo vệ mình. Trước khi mà chúng ta cùng đến với, câu hỏi tiếp theo thì cho phép Benny xin được, thông báo với tất cả quý vị khán giả chương trình của chúng ta ngày hôm nay là một chủ đề rất quan trọng dành cho tất cả quý vị, mang đến những kiến thức bổ ích về việc ứng phó với virus corona, để chúng ta làm thế nào biết cách phòng bệnh viêm phổi cấp do virus corona gây ra để bảo vệ sức khỏe bản thân, cho bản thân của chúng ta và cho những người xung quanh. Tất cả quý vị khi mà chúng ta theo dõi buổi, tương tác trực tuyến ngày hôm nay, nếu như quý vị có những câu hỏi nào, thắc mắc nào mà muốn đặt cho bác sĩ chương trình thì quý vị có thể comment ở phần dưới. Chúng tôi sẽ ưu tiên hầu hết các thời lượng của chương trình ngày hôm nay dành cho những câu hỏi mà tất cả quý vị đang quan tâm. Còn bây giờ thì, xin mời tất cả quý vị chúng ta sẽ cùng, trở lại với cuộc trò chuyện cùng với những thông tin từ phía bác sĩ của chương trình. Thưa bác sĩ, hiện nay thì ở thành phố Hồ Chí Minh và hơn 10 tỉnh thành khác thì học sinh được phép nghỉ học là trong một tuần để phòng dịch corona. Vậy thì, bác sĩ có lời khuyên nào dành cho các phụ huynh nên làm thế nào để hướng dẫn và chuẩn bị cho con cái của mình, trong vấn đề phòng dịch ạ? Về câu hỏi này á, thì tôi xin chia sẻ hai ý. Là bởi vì cái chuyện mà mình nghỉ học đó Dạ, là bởi vì là, theo các cái, gọi là, phản ứng để phòng ngừa, dịch lây rộng, mà không chỉ là hệ thống y tế mà cả hệ thống chính phủ cũng đã, gọi là, ban hành tình trạng dịch ở Việt ừm, Nam. Thì một trong những cái biện pháp, gọi là, phòng chống dịch lan rộng đó là mình tránh tụ tập đông người, thì nghỉ dạ, học đơn thuần là nó là một trong những cái biện pháp, ừm, nhằm hạn chế dịch lây lan. dạ, Còn cái vấn đề thứ hai nữa là cái vấn đề mà mình làm gì, ừm, mình làm gì để mà mình bảo vệ cho mình dạ, ở nhà đó, thì cái này thì, rất là nhiều ừm, những cái thông tin khác nhau. dạ, Và ngay cả trên những cái trang web chính thống của Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế hay là, Cục Y tế Dự phòng hay là những cái ừm, tờ báo mình cũng đã chia sẻ rất nhiều. Thì ở đây tôi cũng xin tóm tắt lại, một số những cái, điểm chính yếu. Thì, như người ta như như quý vị chắc là cũng đọc nhiều, thì đầu tiên thì người ta khuyên là mình, vệ sinh tay. ừm, Vệ sinh tay á thì, thường xuyên. Thì ở đây thì cũng xin nói rõ là đối với một người mà mình sống á bình thường ở trong cộng đồng á, thì, mình vệ sinh tay sạch sẽ và thường xuyên bằng nước sạch và xà phòng ừm, là đủ rồi, là đủ để diệt cái coronavirus. Tuy nhiên có một cái điểm mà mình cần phải lưu tâm, đó là nếu mà mình chỉ rửa tay bằng nước không thì nó đương nhiên là nó không được, không diệt được, dạ, virus, mà mình rửa bằng xà bông nữa thì nó mới diệt được. Và cái thời gian mà mình, gọi là, mình chà xát xà bông á, ừm, thì theo hầu hết tất cả các khuyến cáo là, tối thiểu phải là 20 giây. ừm, 20 giây trở lên thì nó mới đủ. À, Còn ngoài ra thì nó đối với những cái cơ sở y tế, ừm, khi mà người ta đối diện với một cái áp lực người bệnh đông, công việc, phải quay nhanh chóng, hoặc là những nơi mà có điều kiện thì mình có thể mua dung dịch vệ sinh tay chứa cồn, dạ, thì nó cũng là một cái biện pháp vệ sinh tay được, ừm, gọi là, được khuyến cáo. dạ, Đó là cái chuyện thứ nhất. Cái chuyện thứ hai nữa là dĩ nhiên là mình ở nhà, mình tránh cái chuyện mà phơi nhiễm với virus, tức là mình ừm, tránh tiếp xúc với người bệnh á, là tốt nhất thì mình ở ừm, nhà. Nhưng nếu có, việc mình phải đi ra ngoài ừm, thì mình nên mang khẩu trang, và đặc biệt là dạ, khi mình đến chỗ đông người mình nên mang, theo khẩu trang để mà mình bảo vệ cho mình. Còn nếu mà mình bị bệnh, ví dụ ừm, mình có triệu chứng sốt ho gì đó, thì tốt nhất là mình ở nên tại ở nhà. nhà, và mình mang khẩu Ờ, trang trong cái trường dạ, vậy á, thì nó cũng có ừm, ngoài cái ý nghĩa là bảo vệ cho bản thân mình thì cũng có cái ý nghĩa là dạ, ngăn ngừa để phát tán cái dịch ra cộng đồng. Rồi, ngoài ra đó thì như tôi đã chia sẻ lúc nãy về cái phương thức lây truyền qua, gọi là, qua đường giọt bắn, rồi qua đường tiếp xúc của virus corona đó, ừm, thì ngoài cái việc mà vệ sinh tay, mang khẩu trang, thì cái việc mà vệ sinh cá nhân của mình, ừm, thân thể của mình, hay là mình vệ sinh, gọi là, cái môi ừm, trường sống, cái nhà cửa, cái văn phòng, bàn ghế của mình xung quanh ừm, một cách thường xuyên, thì cũng cực kỳ là quan trọng. Và dạ, như tôi cũng chia sẻ lúc nãy thì
chúng ta chỉ cần nước và xà phòng thường là đã đủ hiệu quả rồi. Ngoài ra thì cũng còn một số những cái biện pháp gọi là chung gọi là mình có thể áp dụng cho rất nhiều loại bệnh khác nhau, chẳng hạn như chúng ta có thể tăng cường sức đề kháng bằng cách là mình uống nhiều đủ nước này, mình ăn uống bổ dưỡng, mình có chế độ làm việc và nghỉ ngơi hợp lý, thậm chí mình cũng có thể uống thêm vitamin C hay là mình uống nhiều nước cam, nước chanh để tăng cường sức đề kháng. Đó là những cái biện pháp nó rất là tổng quát và rất là thông thường, và mình có thể làm để mà mình bảo vệ cho mình và bảo vệ cho cộng đồng. Xin cảm ơn bác sĩ. Thưa tất cả quý vị, chúng ta đang cùng đến với buổi livestream tương tác trực tuyến ngày hôm nay với chủ đề mà tất cả quý vị đang rất quan tâm trong việc phòng bệnh và bảo vệ trước virus corona. Và đối với những nghiên cứu về y tế, về khoa học thì trong chương trình ngày hôm nay thì chúng ta sẽ không nói đến mà Bác Niên. Xin mời tất cả quý vị chúng ta sẽ cùng đến với những câu hỏi đời thường thiết thực gần gũi với tất cả quý vị để giúp cho tất cả quý vị tránh những thông tin không đúng gây hoang mang trong cộng đồng. Bây giờ thì xin được hỏi bác sĩ quay trở lại với vấn đề rửa tay lúc nãy. Bác sĩ có nói là chúng ta cần phải vệ sinh tay để có thể bảo vệ sức khỏe của mình. Tại sao mà chúng ta chỉ có vệ sinh tay không mà chúng ta không vệ sinh những bộ phận khác như là rửa mặt hay là tắm rửa? Với lại nếu mà chúng ta vệ sinh tay như vậy thì chúng ta có quy định là thời gian là chúng ta bao lâu chúng ta phải rửa tay không ạ? Hoặc là điều kiện nào mà chúng ta cần phải rửa tay? Chẳng hạn như chúng ta tiếp xúc cái gì đó chúng ta mới rửa tay, hay là cứ 10 phút chúng ta rửa tay một lần ạ? Rất là chính xác. Thì cũng xin đính chính lại là tôi không hề nói là chỉ vệ sinh tay. Mình cũng nói là vệ sinh tay là quan trọng, nhưng mà mình cũng vệ sinh thân thể toàn diện. Nhưng mà thường thì mình đặt cái vấn đề lớn ở cái vệ sinh tay là bởi vì bàn tay của chúng ta là chúng ta hoạt động nhiều mà chúng ta sử dụng nó để sờ, để chạm khắp nơi, cho nên cái khả năng mà một cái mầm bệnh nó lây lan qua cái trung gian là bàn tay của mình là nó lớn. Người ta đặt ra cái vấn đề gọi là vệ sinh tay. Thì ở đây thì nó sẽ có những cái có một số những cái gọi là những cái điểm cơ bản nó liên quan đến vệ sinh tay, thì tôi cũng xin được phép chia sẻ luôn. Thì thứ nhất là dậy lúc nào mình vệ sinh tay. Thì đương nhiên là khi mà mình thấy tay bẩn thì mình thấy, ví dụ con mắt mình nhìn thấy tay bẩn mà thấy được thì mình nên vệ sinh tay bằng nước và xà bông và xà phòng. Rồi ví dụ như là những cái tình huống mà điển hình ở trong cái chuyện dịch như thế này chẳng hạn như bây giờ chúng ta đeo một cái khẩu trang để đi đến thăm một người bạn hay đến chỗ đông người, rồi khi mà chúng ta khẩu trang đó bị ướt hay bị dơ, chúng ta tháo ra thì chúng ta cũng phải nên vệ sinh tay. Hoặc là ví dụ chúng ta vô một bệnh viện để thăm người bệnh, ví dụ như thăm bệnh rất bình thường thôi chứ không nhất thiết là phải nói đến cái chuyện là thăm bệnh này, thì khi bước vô mình cũng nên vệ sinh tay, rồi mình bước về mình cũng nên vệ sinh tay. Đó là và tóm lại là bất cứ lúc nào mà mình nghi ngờ rằng tay của mình có chạm phải ở đâu đó dơ phải, cho dù là mình không nhìn thấy, nhưng mà mình nghi ngờ là mình đụng phải cái mình chạm phải, mình sờ phải cái gì đó mà nó bẩn, hoặc là nó nghi ngờ là có cái dịch tiết của người bệnh hay chất bẩn, thì mình nên vệ sinh tay. Chỉ có khi nào mà chỉ có lưu ý là khi mà nó bẩn mà mắt mình nhìn thấy được thì mình phải rửa tay bằng nước và xà phòng. Còn những cái lúc khác còn lại thì mình rửa tay bằng gì cũng được, bằng nước xà phòng cũng được, hoặc là bằng dung dịch chứa cồn cũng được, chứ không nhất thiết phải 10 phút một lần. Tuy nhiên nó có cái vấn đề mà nó quan trọng hơn ở cái chỗ là nhiều khi là chúng ta rửa tay thì nó không có đúng cách. Chẳng hạn như chúng ta chỉ rửa hoa chà tới chà lưỡi rất là nhanh thì nó sẽ không đủ, bởi vì như bàn tay của mình thì ví dụ như nó có mặt lòng, rồi nó có mặt lưng, rồi nó lại có kẽ, rồi nó có phần ngón, phần dưới móng, và rất có khả năng là nếu chúng ta mà gọi là rửa không đúng cách thì nó sẽ dẫn đến là mình có vệ sinh tay, nhưng mà ví dụ cái mầm bệnh chẳng hạn như virus thì nó vẫn tồn tại. Do đó thì người ta mới đưa ra cái gọi là Bộ Y tế của mình đó, là cũng như là Tổ chức Y tế Thế giới, cũng như mọi tổ chức y tế trên thế giới này là người ta đều đưa ra một cái thống nhất, là một cái quy trình vệ sinh tay gồm 6 bước. Đầu tiên là chúng ta phải là cái lòng bàn tay nè, chúng ta lòng bàn tay nè. Rồi sau đó là tới cái lưng bàn tay nè, lưng bàn tay hai bên nè. Rồi tiếp theo sau đó mới là phần kẽ các ngón tay nè, là bước thứ 3 rồi đó. Rồi tiếp theo sau đó là phần mặt ngoài của các ngón tay nè.
Rồi cái bước thứ 5 á là cái ngón cái nè. Dạ. Rồi cái bước cuối cùng á là các cái Chùm là tay, các cái cái đầu tay, ngón dạ. tay. Và để, gọi là, để hiệu quả trong cái vấn đề mà diệt cái mầm bệnh á, thì người ta như lúc nãy tôi có chia sẻ về xà bông đó, ít nhất cũng phải 20 giây, mà thông thường là mình làm 6 bước mà mỗi bước 5 lần thì tổng cộng cái thời gian nó khoảng 30 giây. Dạ. Thì nó mới đạt cái hiệu quả, gọi là, rửa toàn bộ cái bàn tay sạch và nó đạt cái hiệu quả Dạ. tiêu diệt được cái mầm bệnh. Rõ ràng là trong thời gian gần đây thì chúng ta thấy là có rất là nhiều người đổ xô đi mua nước gel rửa tay khô. Thì qua lời chia sẻ vừa rồi của bác sĩ thì chúng ta thấy là bất cứ lúc nào mà chúng ta cảm thấy là nghi ngờ tay của chúng ta bị nhiễm khuẩn dơ thì chúng ta có thể rửa tay, chứ không phải là lúc nào chúng ta cũng rửa cả. Tránh có trường hợp là có một số người thì họ mua quá nhiều nước rửa tay, nhưng mà đôi khi là trong một cái khoảng thời gian rất là ngắn, chỉ cần ngồi nói chuyện với nhau thôi, không có cầm cái gì hết, họ lại rửa tay quá nhiều lần, có khi 5 lần, 10 lần rửa tay liên tục. Điều này nó cũng không cần thiết lắm. Còn một số người thì đôi khi lại mua nước rửa tay có đó, bỏ trong cặp đó nhưng mà cả ngày là không có xài có một lần. Có nên là chúng ta làm thế nào để chúng ta xài đúng cách. Và điều quan trọng hơn cả là trước khi mà chúng ta đưa những cái bàn tay của chúng ta lên những cái bộ phận như là mũi hay miệng hay là mắt thì chúng ta tốt nhất là chúng ta cần phải đi rửa tay cho nó an toàn. Không thì cũng xin bổ sung thêm là hồi nãy là mình đã nói những cái như vậy, nhưng mà ngoài ra những cái mà thông thường đó, vệ sinh tay trước khi ăn, vệ sinh tay sau khi đi vệ sinh, sau khi sử dụng toilet, nó cũng là những cái mà mình cần phải nhớ, lúc nào mình cũng cần phải nhớ. Thưa bác sĩ, như vậy thì cái việc mà khi mà chúng ta đi siêu thị, chúng ta phải cầm nắm những cái vật dụng khác hay là đẩy xe, chúng ta mở cửa thì sau những cái hành động như vậy thì chúng ta cần phải rửa tay hay không ạ? Dạ, nếu mà mình cảm thấy mình nghĩ là mình nghi ngờ rằng là bàn tay của mình sau khi mình đụng chạm vô cái đó nó có khả năng nó bẩn hoặc là nó dính cái gì đó mà mặc dù con mắt mình có thể không thấy, mình cũng có thể nên vệ sinh tay. Xin được cảm ơn bác sĩ. Thưa quý vị, vừa rồi chúng ta đã được lắng nghe tiến sĩ Tuấn đã chia sẻ cho tất cả chúng ta về vai trò quan trọng trong việc mà chúng ta rửa tay trong việc bảo vệ trước dịch cúm virus corona. Và quý vị nhớ là khi mà chúng ta rửa tay thì lúc nãy chúng tôi có chia sẻ trên khung màn hình, đó là các cách làm thế nào để chúng ta có thể rửa tay một cách mà chuẩn và đúng nhất để có thể diệt được vi khuẩn virus. Quý vị chúng ta có thể chụp lại màn hình để chúng ta cùng hướng dẫn dành cho bạn bè và người thân của mình làm theo. Bây giờ thì chúng tôi xin mời tất cả quý vị, nếu có câu hỏi nào quan tâm dành cho chương trình thì cứ đặt câu hỏi, chúng tôi sẽ ưu tiên các phần thời gian thời lượng của chương trình dành cho tất cả câu hỏi mà tất cả quý vị gửi về. Xin được hỏi bác sĩ Tuấn, trong lúc mà chúng ta đang chờ đợi câu hỏi của tất cả quý vị khán giả, bác sĩ có thể chia sẻ cho mọi người một cái thông tin mà cũng rất là nhiều người quan tâm, đó là nếu như mà lỡ mà chúng ta có tiếp xúc với những cái người mà lỡ bị nhiễm bệnh á, thì trong khoảng thời gian như người ta gọi là trong thời gian ủ bệnh á, thì bao lâu thì bệnh nó sẽ phát ra ngoài ạ? Dạ. Thì về câu hỏi này thì xin phép được chia sẻ như thế này. Thì cũng giống như tôi chia sẻ lúc nãy, thì những cái hiểu biết về 2019 nCoV thì còn khá là mơ hồ. Thành ra là mọi người sẽ học cái kiến thức từ cái sạc Covid của năm 2002, 2003. Thì về mặt nguyên tắc đó, thì cái người mà bị nhiễm bệnh đó thì người ta sẽ có khả năng lây nhiễm cho người khác nhiều nhất khi mà người ta có triệu chứng, ví dụ như là sốt, là ho. Thì tức là khi mà chúng ta gặp cái người mà có triệu chứng á, thì chúng ta có khả năng bị nhiễm nhiều nhất. Nhưng mà vậy khi mà mình gặp mình tiếp xúc với người đó rồi bao lâu mình mới mắc bệnh, thì ví dụ như cái của sạc Covid của năm 2002, 2003 là thời gian cái người ta đã xác định cái thời gian trung bình là khoảng 2 đến 7 ngày. Tuy nhiên nó vẫn có những trường hợp kéo dài khoảng 10 ngày. Còn đối với cái nCoV 2019 của hôm nay đó thì con số nó còn đang rất là dao động, và mọi người gọi là cũng đang áp dụng là từ 2 cho đến khoảng 14 ngày. Như vậy cái câu hỏi đặt ra là bây giờ nếu tôi đã tiếp xúc nhưng mà tôi chưa có triệu chứng gì hết, nhưng mà rất có thể là tôi đang ở trong thời kỳ ủ bệnh, vậy tôi có lây cho người khác nữa hay không? Hay là mình đặt câu hỏi đó ngược lại là vậy tôi tiếp xúc với một người mà lỡ người ta đang ủ bệnh á, thì có lây hay không? Thì xin trả lời là mặc dù là chưa có xác định được chắc chắn, nhưng mà không giống như cái sạc của năm 2002 thì trong cái thời kỳ ủ bệnh thì sạc người ta xác định là nó không lây. Nhưng mà đối với 2019 nCoV á,
thì người ta đã báo cáo có rất là nhiều Ừm, ca, tức là một người lành tiếp xúc với một người mà người đó nó không có triệu chứng gì hết, rồi vài bữa họ mới có ừm, triệu chứng, thì cái người mà lành tiếp xúc vậy cũng bị lây. dạ, Tức là, khả năng là virus có khả năng lây lan trong thời kỳ ủ bệnh, dạ, và cái thời kỳ ủ bệnh á là khoảng 2 đến 14 ngày đến hiện giờ. Còn vậy một người mà đã bệnh rồi và đã khỏi rồi, vậy chừng nào người ta ừm, mới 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 hết yeah, lây? Thì, cái này thì đối với 2019 nCoV thì vẫn chưa rõ ràng lắm. Đối với cái sạc á, thì cái khuyến cáo chung của thế giới là sau khi mình hết triệu chứng thì mình nên tự cách ly thêm khoảng 10 ngày nữa ừm, để thì nó mới đảm bảo hết cái chuyện dạ. lây ra cộng đồng. Nhân đây thì xin được hỏi bác sĩ đối với những người mà nằm trong cái giai đoạn mà ủ bệnh á, cái tình trạng sức khỏe của họ như thế nào ạ? Bởi vì thực ra là tới lúc đó thì họ vẫn chưa biết là họ có bị bệnh hay không. Dạ. Thì, tình trạng lúc đó là họ sẽ cảm thấy họ mệt mỏi, rồi họ phải nằm nghỉ giường ở nhà, hay là đôi khi họ vẫn rất là khỏe khoắn mà đi tham gia vào những đám đông, đi tập thể dục hay là tham gia vào những hoạt động cộng đồng ạ? Vâng, cái đó mới là cái điều nguy hiểm của cái bệnh. Thì mình đã gọi thời kỳ ủ bệnh, có nghĩa là thời kỳ này nó hông có bệnh. Ừm, Tức là virus nó chưa có, tức là bệnh nó chưa có phát dạ, ra, thì, trong đa phần thì người ta bình thường, ừm, trong đa phần thì người ta bình thường. Dạ. dạ, Không thì không không thể biết được là dạ. mình đang ở trong thời kỳ ủ bệnh được. Cái Dạ. đó mới là cái nguy hiểm, Dạ. nó làm cho tình trạng lây lan rất là nhanh. Bây giờ quay trở lại với một trong những cái điều mà trong thời gian vừa qua thì tất cả quý vị khán giả quan tâm đó là khẩu trang y tế ạ. Dạ. Và khẩu trang y tế đang là vật dụng được nhắc đến nhiều nhất để chống sự lây lan của virus corona. Nhất là thời điểm sau Tết thì, khẩu trang dần trở nên rất là khan hiếm và cháy hàng và độ giá cao. Thì bác sĩ có thể chia sẻ cho tất cả quý vị khán giả đang theo dõi chương trình ngày hôm nay cách lựa chọn đúng loại khẩu trang để phòng ngừa virus corona ạ? Vâng. Ờm, cái chuyện mà khẩu trang á, thì, Ừm, không chỉ riêng ở nước mình mà dạ. vì cả thế giới họ cũng rất là có rất là nhiều Ừm, những cái câu chuyện có liên quan đến khẩu trang. Thì, trước khi nói cụ thể về khẩu trang thì tôi chỉ xin, ừm, nhắc lại một điều là chỉ khẩu trang không thì nó không phòng ngừa lây truyền được, ừm, mà chúng ta phải nhớ là kết hợp cái chuyện khẩu trang với lại vệ sinh tay một cách, đúng đắn thì hợp lý thì mới được. Thì, khẩu trang á, thì ở đây thì ừm, thứ nhất là tôi xin chia sẻ là những cái, gọi là, những cái điểm cơ bản cần có ở một cái ừm, khẩu trang thông thường. Thì, như chúng ta, có thể nhìn thấy đây là một cái khẩu trang thông thường, thì, dạ, ờ dạ, Trước khi, xé ra thì, ờ, thường á thì mình có thể nghe nói là mình hay nghe cái cụm từ gọi là khẩu trang 3 lớp, dạ, thì chính xác là như vậy. Thì, ở đây á là chúng ta sẽ thấy là cái lớp, bên trong là cái lớp, thấm, tức là nó ừm, hút được chất ẩm á. Và mục đích của cái lớp thấm đó là bởi vì khi mà chúng ta đeo áp vào miệng của mình ừm, á, thì khi mình nói chuyện hoặc mình thở thì thường là nó có cái hơi ừm, ẩm ra và nó hút ẩm, nó hút ẩm. Ờ, cái lớp thứ hai á là mình nhìn thấy bên ngoài nè, thì ừm, là thường lại ngược lại, nó lại là một lớp chống ẩm, chống dạ, thấm. Mục đích của nó là gì? Ví dụ chúng ta đeo giày để bảo vệ mà khi mà nó có những cái giọt bắn nó bắn vô đó, ừm, thì nó sẽ khó bám lại được ở trên ừm, cái khẩu trang của mình. Và cái lớp thứ ba là cái lớp giữa của hai cái lớp ừm, này, thì nó có cái chức năng gọi là lọc. dạ, Thì, nó có thể có nhiều vật liệu khác nhau để lọc ừm, và cái hiệu lực lọc nó cũng khác nhau, cho nên mình mới gọi là có nhiều loại khẩu trang ừm, khác nhau. Thì thì ngay cả đất nước của chúng ta thì cái Bộ Tiêu chuẩn Việt Nam mà cũng có cái quy định như thế nào là một cái khẩu trang, ừm, tốt. Thì cũng giống như là Mỹ thì họ cũng có cái quy định của họ, hay là châu Âu cũng có quy định của họ, và theo tôi thì tôi nghĩ là bất kỳ một cái công ty mà sản xuất khẩu trang nào, mà ở đất nước nào thì người ta phải tuân thủ theo dạ, cái quy định ở đất nước đó thôi. Và sau đây thì tôi cũng xin chia sẻ cái ừm, cách mà, gọi là, sử dụng khẩu trang sao cho nó hợp lý. dạ, Thì đây là một cái khẩu trang mà nó còn nằm trong vỏ. Thì đầu tiên thì, mình xé cái vỏ ha, để mình lấy cái khẩu trang ừm, ra. Thì, mình lấy khẩu trang ra thì cái vỏ này á, thì mình sẽ phải bỏ vào một cái thùng rác bình ừm, thường là được rồi. Ở đây vì không có thùng rác cho nên mình để tạm đây ha. Rồi, mình sẽ đeo khẩu trang như thế nào thì, ừm, mình sẽ thấy rằng là, cái,
như tôi chia sẻ lúc nãy đó là cái mặt trong của khẩu trang là mặt thấm, có khả năng hút ẩm, thì mình sẽ áp vào miệng của mình. Còn mặt màu xanh thường là mặt chống thấm thì phải ra ngoài. Và thường thì nó có một cái thanh ngang, nó có một cái thanh ngang, thanh nhôm ngang, là mình sẽ đặt nó lên trên ngang mũi như thế này ha. Mình ngang mũi như thế này, rồi mình sẽ dùng ngón tay cái và ngón tay trỏ để mình giữ hai cái sợi chung của hai bên, rồi mình quàng nó vô tay. Mình sẽ dùng hai ngón tay của hai bên, mình vuốt hai cái thanh ngang, mình vuốt hai bên thanh ngang sao cho nó ép sát vào cái sống mũi. Cái mục đích của mình là làm cho cái khẩu trang nó áp sát vào mặt. Rồi mình cũng sử dụng ngón cái và ngón trỏ của hai bên để mình chỉnh cái rìa khẩu trang sao cho mục đích cuối cùng là nó che được mũi, nó che được miệng, và nó phải ôm sát vào, và thường là phải qua dưới cằm. Một cái lưu ý là sau khi chúng ta đã đeo xong khẩu trang rồi, chúng ta bước vào khu vực làm việc, hay là chúng ta bước đi ra ngoài, chúng ta tiếp xúc với người này người kia rồi đó, thì hai bàn tay của mình nên tránh chạm vào mặt ngoài khẩu trang. Bởi vì như tôi đã chia sẻ lúc nãy, thì cái mặt ngoài khẩu trang là nó hứng các cái loại bụi bặm, hay là thậm chí là giọt bắn từ người bệnh mình đâu biết. Cho nên nếu mà mình chạm vô, và thường nhất là mình dùng cái động tác gọi là mình chỉnh sửa khẩu trang như thế này nè, là mình vô tình mình sẽ làm nhiễm vô cái bàn tay của mình. Tức là trong quá trình mình mang khẩu trang thì không nên, tránh có thể tối đa cái việc chạm vào mặt ngoài khẩu trang. Và như vậy mình đeo xong thì ví dụ như ở trong bệnh viện khi tụi tôi khám xong một bệnh thì tôi sẽ bỏ. Bây giờ mình ở ngoài mình đeo, mình đi một cái chuyến ra mình tiếp xúc người thì mình về mình cũng nên bỏ. Hoặc là quá trình mình nói chuyện nhiều quá nó ướt, mình cũng nên bỏ, mình thay mới, chứ không nên đeo hoài từ sáng đến chiều. Thì ở đây tôi xin chia sẻ cái cách mình tháo khẩu trang. Thì chúng ta dùng hai ngón tay ha, rồi chúng ta giữ hai cái sợi dây chung hai bên, và chúng ta nó bị mắc kẹt. Khi chúng ta tháo thì trong quá trình trước khi mình tháo, trong khi mình tháo, sau khi mình tháo thì mình chỉ dùng ngón tay của mình giữ lấy hai cái sợi dây hai bên thôi. Mình tránh tuyệt đối việc chạm vào mặt ngoài khẩu trang, rồi sau mình cho vào bao rác. Rồi mình cho vào bao rác, rồi mình vệ sinh tay liền. Những cái hành động chẳng hạn như chúng ta vò khẩu trang lại rồi chúng ta mới cho vào bao rác cũng là không nên làm. Hay là chúng ta đút túi rồi chúng ta sử dụng lại cũng không nên làm. Nhưng đây là chắc là nhờ bác sĩ chia sẻ thêm một chút xíu cái thông tin mà bé Điên thấy là trong những ngày qua bản thân mình cũng đã bắt gặp rất là nhiều trường hợp. Nói vui thôi thưa tất cả quý vị khán giả, là chúng tôi thấy là có những gia đình, có những người thì họ xem khẩu trang trong giai đoạn này giống như là thần dược vậy. Có những người họ mua rất là nhiều, thậm chí là mua 5 hộp, 10 hộp. Nhưng mà đôi khi là ra đường xài có một cái còn những cái còn lại thì để trong nhà không xài tới. Thì không biết là để trong nhà vậy có nghĩ rằng là có mua nhiều khẩu trang nhưng mà chưa biết cách sử dụng. Họ xài có một cái, xài xong vo lại để trong túi xách rồi lấy ra xài lại như vậy. Điều này thì nó nguy hại như thế nào ạ? Vâng. Thì đây cũng là cái tình hình mình thường thấy. Đặc biệt là khi mà chúng ta có nhiều sự lo lắng mà chúng ta lại không được hướng dẫn đúng cách. Thì như tôi đã chia sẻ từ đầu buổi đến giờ, thì virus thì nó lây qua cái đường lây là theo thuật ngữ gọi là đường giọt bắn và đường kết hợp với đường tiếp xúc. Cho nên cái việc mà chúng ta đeo khẩu trang đương nhiên là cần thiết. Cho nên mình phải có khẩu trang là đương nhiên cần thiết. Và khi mình đeo khẩu trang thì nó sẽ giúp cho mình là ngăn ngừa cái việc mà mình hít phải những cái giọt nước nhỏ li ti, những giọt bắn mà có nhiễm tác nhân gây bệnh. Tuy nhiên mình phải đeo đúng cách, và mình phải, như tôi đã chia sẻ là thay khẩu trang, thay mới thường xuyên.
không chạm vào mặt ngoài khẩu trang, mà một khi thay thì phải vệ sinh tay. Dạ. Mục đích là để ngăn ngừa cái lây truyền qua đường tiếp xúc nữa. Thì như vậy rõ ràng là khẩu trang không thì cũng không đủ. Mà nếu mà chúng ta có mua nhiều đi nữa mà chúng ta lại xài không đúng cách, chẳng hạn như trong cái ví dụ như MC Bá Niên nói rằng là Mua mua nhiều thì mà để ở nhiều nhà nhưng mà không à. để ở nhà và xài có một cái từ sáng đến chiều, thì như vậy thì nó đâm ra là nó lại chẳng những là nó không giúp ích được, mà nó lại càng, gọi là, có khả năng lại làm cho nó lây nhiễm nhiều hơn. Vâng. Và bây giờ thì xin mời bác sĩ chúng ta cùng đến với câu hỏi của khán giả gửi về cho chương trình ạ. Thưa quý vị, câu hỏi của các bạn khán giả gửi về cho buổi trò chuyện trực tuyến ngày hôm nay với nội dung là khẩu trang y tế hiện có nhiều màu là màu xanh, màu hồng, màu xám, màu đen. Xong em được biết thông tin là nên ưu tiên chọn dùng loại màu xanh vì bảo vệ tốt hơn. Bác sĩ chia sẻ về vấn đề này ạ. Dạ đúng là chúng ta thấy là khẩu trang y tế nó cũng có nhiều màu, màu xanh, màu hồng, màu xám. Dạ đúng, thì khẩu trang thì đúng là nó có nhiều màu, nhưng mà giống như mình đã chia sẻ lúc nãy thì cái điều cơ bản á, là nó có một cái lớp bên trong là cái lớp thấm hút ẩm, của lớp bên ngoài là lớp chống thấm, và cái lớp giữa lớp lọc. Thì rất có thể là cái màu của nó là cái màu của lớp bên ngoài thôi. Quan trọng là cái lớp nó có một cái lớp trong và nó có một lớp bên ngoài và nó lớp giữa thế. Theo cá nhân mình nghĩ á, thì chắc là cái màu nó sẽ không có nếu mà khẩu trang được sản xuất đúng theo cái tiêu chuẩn của mình đã đặt ra thì chắc là cái màu nó sẽ không ảnh hưởng đến cái chất lượng của cái khẩu trang. Hiện nay thì nhiều người săn tìm những loại khẩu trang, ngoài khẩu trang y tế ra thì họ lại bảo vệ sức khỏe của họ, họ muốn tốt nhất nên họ mua những cái loại khẩu trang đắt tiền, có thể nói như là khẩu trang loại N95 hay là 3M. Theo bác sĩ thì có nên cần thiết đến như vậy hay không ạ? Đúng, chính xác là có khá là nhiều loại khẩu trang, giống như Tuấn đã chia sẻ là tùy theo cái hiệu lực lập. Tuy nhiên thì cũng xin nhắc lại một lần nữa là bản thân của cái khẩu trang không thì nó không giúp bảo vệ được mình, mà mình phải phối hợp đeo khẩu trang và vệ sinh tay đúng cách. Thì mình mới bảo vệ được cái sự lây nhiễm của cái mầm bệnh truyền nhiễm nói chung và trong cái dịch nCoV-19 này nói riêng. Còn cái chuyện mà chúng ta sử dụng cái khẩu trang có cái hiệu lực lập cao hơn, ví dụ như là N95, thì trong tất cả các cái khuyến cáo, mà ví dụ đặc biệt là hiện nay Bộ Y tế chúng ta cũng đang có những khuyến cáo là nó chỉ sử dụng trong những cái trường hợp mà dành gọi là chuyên cho nhân viên y tế, chẳng hạn như là cái người nhân viên y tế đó phải chăm sóc cái người bệnh ở trong phòng cách ly, họ làm những cái thủ thuật mà ở trong y khoa mình gọi là thủ thuật tạo ra cái giọt bắn đó, ví dụ như hút đàm nhớt hay là gọi là đặt nội khí quản cho người bệnh, tức là cái nguy cơ nó cao hơn thì mình mới xài. Chứ còn ở trong cộng đồng thì mình xài khẩu trang bình thường là được. Còn nếu mà xài những loại khẩu trang đó thì mình cũng phải thay, nhưng mà cái khẩu trang đó thì nó khá mắc tiền. Nếu như mà mình xài thì chẳng lẽ mình xài một cái mình xài tới xài lui hoài nó càng nguy hiểm hơn nữa, phải thay nhiều lần dẫn đến cái tình trạng là tốn kém. Trong khi là khẩu trang y tế như thế này thì giá thành nó lại ổn hơn rất là nhiều. Thưa tất cả quý vị, khoảng 2 tuần trở lại đây khi dịch corona bùng phát thì mọi thông tin, cách phòng tránh ngăn ngừa dịch bệnh đều là chủ đề mà nhận được sự quan tâm của rất là nhiều tất cả quý vị khán giả, cư dân trong và ngoài nước. Và cũng từ đó thì các mặt hàng như là khẩu trang, nước rửa tay đều rất là cháy hàng ở mọi nơi. Vì vậy thì nhân đây thì sẵn tiện cái khẩu trang luôn ạ. Khẩu trang có một số người thì lại không mua được khẩu trang, thì họ lại sử dụng những cái loại khẩu trang mà chúng ta thấy bày bán ngoài đường như là khẩu trang bằng vải và rất là nhiều chất liệu khác. Thì không biết là với những loại khẩu trang như vậy thì nó có cần phải tiêu chuẩn như thế nào và liệu nó có bảo vệ được hay không ạ? Vâng. Thì như tôi đã chia sẻ từ đầu buổi đến giờ thì cái khẩu trang thì tự bản thân cái khẩu trang á, vì nó là một cái mặt hàng y khoa mà, cho nên nó sẽ có những cái quy chuẩn về cái tiêu chuẩn của nó. Bất kỳ ai mà mình sản xuất và bán ra để lấy tiền thì chắc bắt buộc phải tuân theo cái quy định. Tuy nhiên rõ ràng là trong thực tế cũng có đôi khi mình ở
ở vào một cái tình thế là mình không có khẩu trang. Dạ. Thì quay trở lại cái phương thức lây truyền của cái virus 2019 Covid hoặc là virus corona nói chung, thì chúng ta thấy rõ ràng là ít nhất là mình có một cái gì đó mình che để mình không phải hít phải cái giọt mà những cái chất bắn ra từ người bệnh. Hay là nếu mà chúng ta có bị bệnh thì ít nhất chúng ta có một cái gì đó chúng ta che chắn để chúng ta không phát tán cái mầm bệnh ra đường, thì theo tôi nghĩ nó cũng là một cái điều tốt. Dạ, chúng ta có thể sử dụng những cái loại khẩu trang để hạn chế những cái tia bắn để có thể bảo vệ sức khỏe của mình. Và bây giờ xin mời bác sĩ cùng đến với câu hỏi của khán giả gửi về cho chương trình ạ. Thưa quý vị, và câu hỏi của các bạn khán giả gửi về cho chương trình có nội dung như thế này ạ. Chúng tôi ưu tiên hầu hết những thời lượng của chương trình ngày hôm nay dành cho tất cả quý vị khán giả với những comment gửi về cho chương trình. Câu hỏi là hiện nay có thông tin khẩu trang y tế bị làm giả, vậy làm sao phân biệt được khẩu trang thực và giả? Dạ. Câu này chắc phải nhờ MC trả lời. Thực ra là giống như là lúc nãy thì bác sĩ có nói là hầu như là tất cả những cái việc mà chúng ta sử dụng khẩu trang, trong trường hợp mà không có thì sử dụng khẩu trang vải, thì đây là một những cái hình thức mà chúng ta có thể hạn chế là chúng ta bảo vệ sức khỏe cho mình. Đôi khi là để bảo vệ một cách tốt nhất thì nó còn rất là nhiều những vấn đề khác. Như bác sĩ có chia sẻ là chúng ta cần phải hạn chế khu vực tụ tập đám đông, hoặc là phải rửa tay thường xuyên. Thưa bác sĩ, có một cái vấn đề mà câu hỏi mà quan tâm nhiều nhất ngay cả bản thân Bá Niên cũng rất muốn hỏi bác sĩ đó là cái việc mà chúng ta dùng khẩu trang như vậy, đeo trong một khoảng thời gian dài mà nó cảm thấy rất là ngợp thở. Như vậy thì chúng ta có cần thiết phải đeo khẩu trang hàng ngày không ạ? Nhất là đặc biệt là trong cái cuộc sống sinh hoạt hàng ngày chúng ta cần phải gặp đối tác, gặp bạn bè và người thân, thậm chí là bà con dòng họ, anh chị em mình, chẳng lẽ lúc nào mình cũng phải đeo khẩu trang hết ạ? Dạ, thì cái này thì cũng quay trở lại cái như vậy thì lúc nào mà mình phải đeo. Thì chẳng hạn như trong những cái trường hợp mà chúng ta tiếp xúc gần, trong cái định nghĩa lúc nãy Tuấn có chia sẻ về cái tiếp xúc gần đối với người bệnh đó, thì mình nên đeo và mình rửa tay. Còn nếu mà chúng ta ví dụ như trong cái tình hình hiện nay khi mà đất nước mình đã ban bố tình trạng là có dịch bệnh đó, thì khi mà mình có việc mình đi mà mình nghĩ là mình sẽ tiếp xúc với đám đông thì mình cũng nên đeo. Đó là một số những cái gọi là những cái cơ bản, những cái cơ bản. Có một cái tình hình mà phát sinh mà thấy rõ ràng xảy ra là bản thân Bá Niên cũng rơi vào tình huống đó. Có những cái thời gian gần đây khi mà mình đi ra ngoài mình gặp bạn bè mình lại không còn khẩu trang ở trong người, nó không đeo, thì cảm thấy là những người xung quanh xem mình giống như là một trong những cái đối tượng mà đang lây bệnh gì đó. Họ nghi ngờ mình giống như là anh chàng này đang là mang một cái virus nhiễm bệnh của nCoV. Cảm thấy cái thái độ mọi người là cũng xa lánh mình rất là nhiều. Như vậy thì làm thế nào để chúng ta có thể là giảm bớt đi những cái sự hoài nghi vậy ạ? Khi mà chúng ta bất kỳ nói chuyện với ai mình cũng nghĩ rằng là mình cần phải bảo vệ như vậy, thì liệu cái tình hình này mà nó như vậy nó có ổn không trong cái giao tiếp hàng ngày ạ? Thì về cái vấn đề này thì rõ ràng là Bộ Y tế của mình cũng đã có những cái hướng dẫn. Ví dụ như một cái trường hợp như thế nào thì được gọi là nghi ngờ. Một cái trường hợp như thế nào thì được gọi là nhiễm bệnh. Thì ở đây mình chỉ tập trung vào cái trường hợp mình gọi là nghi ngờ. Thì ở đây thì theo cái hướng dẫn của Bộ Y tế mình thì một trường hợp mà được gọi là nghi ngờ khi người ta phải có thỏa mãn hai mình tạm gọi là hai cái dấu sao đi. Cái dấu sao thứ nhất là họ phải có cái yếu tố dịch tễ, và cái dấu sao thứ hai là họ phải có cái triệu chứng. Thì cái dấu sao thứ nhất, yếu tố dịch tễ, thì xin nói rõ là ví dụ như họ đi du lịch từ cái vùng có dịch đã được khẳng định là có dịch về, ví dụ như trong cái thời gian vừa qua là từ thành phố Vũ Hán của tỉnh Hồ Bắc về. Cái thứ hai ở trong cái chuyện mà có yếu tố dịch tễ có nghĩa rằng là họ có trong cái khoảng 14 ngày đó gần đây đó, họ có tiếp xúc với ví dụ như người thân họ đi du lịch về, hoặc là bạn bè họ đi du lịch về, thì họ có tiếp xúc gần với lại cái người mà đi về từ cái vùng có dịch, thì mới gọi là xác định là thứ nhất là ok là có yếu tố dịch tễ, và cái điều thứ hai nữa thì họ phải có triệu chứng, tức là sốt, ho, khó thở, thì mình mới xếp họ vào thuộc cái diện mà gọi là nghi ngờ. Thì nghi ngờ vậy thì bắt đầu là phải làm những cái xét nghiệm, rồi phải đi thăm khám, rồi tiếp theo vân vân. Còn nếu mà ví dụ như cuộc sống bình thường của chúng ta, ví dụ như tôi với MC Bá Niên đang ngồi đây, thì chắc có lẽ chúng ta không thuộc
Nếu chúng ta không thuộc Dạ. diện nghi ngờ thì chắc có lẽ nó cũng không nên hoang mang quá như Dạ, vậy. Dạ. nhất là khi mà chúng ta trong cuộc sống gia đình hàng ngày thì chúng ta biết rõ là người thân của chúng ta đã gặp những ai và tiếp xúc như thế nào, Ừm. thì, đôi khi là chúng ta cũng không cần nhất thiết là chúng ta phải gây hoang mang đến như vậy. Dạ. Còn một thông tin mà rất là nhiều người cũng lo ngại hiện nay là đôi khi là cái thời gian này để ngoài cái việc mà chúng ta đang sợ với virus corona ra thì, tình trạng là người ta bị cảm cúm rất là nhiều. Dạ. Và một số người thì, cảm sốt thì họ lại cứ nghi ngờ, họ sợ họ bị, dính phải nhiễm bệnh về virus corona. Dạ. Và tâm lý là ai cũng muốn đi khám, có đôi khi là quá tải ở bệnh viện, ai cũng muốn là không biết là tôi có bị nhiễm bệnh hay không, để tôi có thể bảo vệ cho người thân của mình. Như vậy làm thế nào để chúng ta có thể hạn chế được những cái suy nghĩ như vậy ạ? Vâng, thì, cũng quay trở lại cái chia sẻ lúc nãy mà Dạ. tôi vừa mới trả lời, thì, nó phải có hai cái yếu tố. Thứ nhất là, dịch tễ và thứ hai là có triệu chứng. Còn cái chuyện mà bình thường trong cuộc sống hàng ngày, lâu lâu chúng ta bị cảm thì nó cũng là bình thường. Nhưng mà như vậy một khi bây giờ mà chúng ta mà bị cảm đi, ví dụ như có Dạ, sốt, có ho đi, ví dụ nó là cũng những cái giống thông vậy, thường cũng đi, có triệu chứng thì vậy. mình sẽ ví dụ mình rất có thể là mình sẽ tự hỏi mình thôi, Ừm, mình có đi du lịch về chưa? Thì câu đó mình ừm, có thể trả lời được ngay. Mà dạ, nếu mà mình không có đi du lịch đâu á, thì mình có thể lại hỏi tiếp câu thứ hai là liệu trong vòng 2 tuần gần đây mình ừm, có nói chuyện, mình có tiếp xúc gần với cái dạ, ai đó mà đi du lịch về hay không? Và, dạ, người đó đang như thế nào rồi? Ví dụ vậy. Thì bằng cái cách như vậy thì chúng ta cũng có thể tự tự mình kiểm chứng để mình có thể an tâm được phần nào hơn, mình loại bỏ những cái nghi ngờ nó hơi, gọi là, dạ, quá. Và, nếu mà chúng ta cứ kéo ùn ùn đến để xét nghiệm thì nó lại ừm. trở nên quá tải thì nó cũng là Ừm. không phải là hay. Vâng. Cũng có thể là có thêm một cái cách là nếu mà chúng ta cảm thấy mà chúng ta đang trong cái giai đoạn mà chúng ta bị cảm cúm, mà không có những cái yếu tố giống như là bác sĩ vừa chia sẻ là chúng ta tiếp xúc với những người ở vùng dịch bệnh, thì chúng ta cũng có thể là mình đeo khẩu trang của mình Dạ. để mình tránh tiếp xúc gần với lại những thành viên trong gia đình. Bởi vì cảm thông thường nếu mà tiếp xúc gần thì cũng cũng lây bệnh chứ không nhất thiết phải là virus Đúng corona, rồi, đúng đúng không ạ? rồi, đúng rồi, đúng rồi. Dạ. Dạ. Thưa quý vị, ngày hôm nay thì chúng ta đã cùng đến với phần chia sẻ của tiến sĩ, bác sĩ Tuấn đã mang đến những thông tin dành cho tất cả quý vị khán giả. Những thông tin rất là hữu ích trong, tình trạng mà trong những ngày qua chúng ta đang rất hoang mang trong việc mà phòng ngừa virus corona. Thì ngoài việc mà đeo khẩu trang ra, dùng nước rửa tay thường xuyên ra thì chúng ta còn có những cái cách nào để chúng ta có thể phòng ngừa virus corona ạ? Dạ vâng, thì, xin, được tóm lại, Dạ. những cái ý đã chia sẻ lúc nãy. Thì như, tôi đã chia sẻ thì, việc, vệ sinh tay, mang khẩu Ừm, trang là những cái điều quan trọng. Tuy nhiên mình, vẫn còn một số những cái khác mà chúng ta cũng có thể nên lưu tâm và nên, tránh tối đa việc, làm nó dạ, có khả dĩ nó dẫn đến cái việc nhiễm bệnh. Thì thứ nhất là mình cũng nên hạn chế dùng tay của mình để mình đụng dạ, chạm vô vùng miệng, vùng mũi, dụi mắt. Mà đặc biệt là khi mình nghi ngờ cái tay của mình là nó bẩn, hoặc là dạ, mình nghi ngờ là nó vừa mới chạm vào cái ừm, chỗ nào mà mình không có an tâm nè, phải không? Đó là cái thứ nhất. Cái thứ hai nữa là, về cái, gọi là, cái bản thân á, về cái bản thân á, thì mình có thể, có rất là nhiều những cái biện pháp mà mình, tăng cường cái sự đề kháng, cái sức đề kháng của chúng ta ừm, lên. Chẳng hạn như chúng ta ăn uống, rồi chúng ta làm việc hợp lý, chúng ta nghỉ ngơi hợp lý thì chúng ta bổ sung vitamin hoặc là nước cam, nước chanh. Rồi, đó là về về cái bản thân. Còn về cái, gọi là, cái môi trường sống xung quanh dạ, của chúng ta thì chúng ta cũng nên lưu tâm cái việc mà thường xuyên chúng ta vệ sinh, bằng nước sạch và xà phòng là hẳn hoi. Rồi, nếu mà mình hổng có, việc gì thì mình hạn chế mình đi ra cái chỗ đông ừm, người. ừm, Còn nếu mà mình bị bệnh thì tốt nhất là mình, ở nhà, mình tự cách ly ở nhà chẳng hạn, rồi dạ, mình đeo khẩu trang, mà lại làm lại những cái biện pháp căn dạ. bản như vậy. Dạ. Dạ, ngoài nước rửa tay thì mình rửa bằng, xà phòng hay là bằng cồn được không ạ? Thì, rửa tay á thì là nó sẽ có Ừm, hai cách. Một là mình rửa tay bằng nước sạch và xà phòng, còn hai là mình rửa tay bằng dung dịch vệ ừm, sinh tay chứa cồn, cả hai đều được. dạ, Chỉ có điều lưu ý là mình nên lưu tâm cái khoảng thời gian, tức là tối thiểu nó phải trên 20 giây. ừm. À, Thưa bác sĩ, trong thời gian gần đây thì mọi người nói là ngoài cái yếu tố mà lây qua cái đường hô hấp thì, virus corona nó có lây qua đường ăn uống hay không ạ?
Thì đúng cái thông tin này nó cũng xuất hiện trên báo 1-2 ngày gần đây, thì làm cho mọi người cũng hoang mang lo lắng. Tuy nhiên thì, tôi cũng xin được chia sẻ như thế này, thì, đối với cái bệnh, viêm đường hô hấp cấp do virus, 2019 nCoV, thì hiện giờ, các nhà khoa học người ta cũng đang tiếp tục nghiên cứu chứ người ta cũng không khẳng định một cách chính xác gì. Tuy nhiên nếu mà virus thật sự có thể lây qua cái đường tiêu hóa, tức là đường phân miệng đó, thì, cái thông tin đó nó sẽ có ích cho chúng ta theo theo hai cái ý sau đây. Cái thứ nhất á, là rõ ràng là chúng ta sẽ không nên lơ là chủ quan, Yeah. mà chúng ta nên cảnh giác với tất cả các cái trường hợp. Không không chỉ là chỉ phải có sốt, ho hay là khó thở gì đó chúng ta mới lưu tâm, nhưng mà, ví dụ như một người mà có triệu chứng, giống như tiêu chảy hay là cảm thấy Ừm, mệt mỏi người, chúng ta cũng nên yeah. lưu lưu tâm và chủ động, chứ đừng nên, gọi là, lơ là đối với những trường hợp như Yeah. vậy. Đó là tôi nghĩ là nó không có ích. Cái chuyện thứ hai nữa đó là nếu mà virus mà nó có thể lây qua đường tiêu hóa, tức là đường phân miệng đó, thì mình sẽ diễn giải theo để cho mọi người có thể cùng hiểu theo một cái theo, gọi là, mình có thể hiểu được và mình có thể thực hành đúng được. Thì ví dụ như, nếu lây qua đường phân miệng có nghĩa là cái người bệnh người ta sẽ thải loại virus ra Ừm, phân, thì bằng cách nào đó phân nó lại nhiễm lại vào thức ăn và vào miệng của người lành, thì rõ ràng là quay trở lại là mình ăn thức ăn ăn đã chín nấu uống chín sôi. Yeah. và uống nước đã đun sôi để nguội. Ừm, Còn đối với những những cái tình huống khác mà ví dụ người ta đi vệ sinh không đúng cách, không đúng tiêu tiêu chí vệ sinh và nó có thể làm cho, gọi là, mầm bệnh nó lây lan, thì rõ ràng là những cái biện pháp căn bản như là rửa tay, ừm, sạch tay trước khi ăn và sau khi đi vệ sinh, ừm, thì nó cũng cho dù là nó có lây được qua đường phân miệng thì ừm, những biện pháp cơ bản nó cũng đã đủ để yeah. để phòng ngừa cái sự lây truyền. Yeah, Dạ, nói chung là trong cái tình trạng hiện nay thì chúng ta cần phải biết vệ sinh sạch sẽ, bảo vệ yeah, thật tốt nhất, cơ thể bản thân của mình để có yeah. thể hạn chế tình trạng này. Và bây giờ thì xin mời tất cả quý vị chúng ta cùng đến với câu hỏi tiếp theo của các bạn khán giả gửi về cho chương trình. Thưa quý vị, chương trình ngày hôm nay, được diễn ra với hình thức tương tác trực tuyến với bác sĩ của chương trình. Chúng tôi sẽ dành thời gian dành cho tất cả quý vị với những câu hỏi mà tất cả quý vị đang quan tâm. Câu hỏi vật nuôi trong nhà có lây truyền virus corona hay không thưa bác sĩ? Ờ. Thì, xin chia sẻ, cái câu hỏi này như sau, thì, đúng là cái bệnh mà do cái họ virus corona nó gây ra thì, nó làm cho người ta lo lắng là nhiều, bởi vì nguồn gốc của nó thường là từ động vật. Ví dụ như mình xin nhắc lại đó là cái SARS-CoV á là nó từ con cầy hương, còn cái MERS-CoV á thì nó từ Ừm, con lạc đà, còn hiện giờ 2019 ừm, nCoV thì người ta đang nghi ngờ nó là từ con dơi. Tuy nhiên cho đến hiện nay á, thì cũng chưa hề có bất kỳ một cái báo cáo nào cho thấy là những cái vật nuôi, những thú cưng ở trong nhà là có nhiễm yeah, cái virus này, thì, chắc là cũng yên tâm. Ừm, ừm. yeah, Và bây giờ thì xin được hỏi bác sĩ một cái câu hỏi mà Văn Điền tin chắc rằng là rất là nhiều tất cả quý vị khán giả cũng đang rất muốn hỏi. Và nếu như hiện nay thì chúng ta được biết là ở Việt Nam chúng ta thì có 10 người yeah, nhiễm, virus nCoV. Và nếu như mà lỡ mà chúng ta phát hiện biết rằng là, có người bị nhiễm nCoV mà là người hàng xóm, ở trong hàng xóm của mình, hay là yeah. chúng ta đang sống ở trong cái khu vực mà có người nhiễm nCoV thì, chúng ta cần phải làm gì để có thể, lưu tâm đến những cái vấn đề mà cần bảo vệ cho chúng ta ạ? Vâng, thì, đó là mình đang hỏi một cái tình huống là ví dụ cộng đồng của mình, Dạ, gọi là, ví có dụ như dịch. ở thành À, phố Hồ Chí Minh mình có, một vài người, yeah, những người đó nó nằm ở trong cái quận của mình, yeah, mà lại là hàng xóm của mình nữa, yeah. thì chúng ta cần phải làm như thế nào ạ? Thì biện pháp thì nó vẫn là, những cái biện pháp từ nãy giờ mình Dạ, đã nói, thì, cái mà, gọi là, đơn giản nhất để cho ừm, mọi người có thể dễ hiểu, tức là nếu mình không bây giờ bệnh á là do con virus ừm, 2019 nCoV gây ra. Bây giờ nếu chúng ta không muốn bị mắc bệnh thì tốt nhất là chúng ta đừng có, trong thuật ngữ y khoa gọi là đừng có phơi nhiễm với virus á, tức là dạ, mình đừng có gặp cái người bệnh đó. Thì nó quay trở lại những cái biện pháp thông thường chẳng hạn như, chúng ta tránh tụ tập.
đông, tại vì mình không biết được Dạ. là có người nào có thể lây hay không. Và nếu mà chúng ta bắt buộc phải đến á, thì chúng ta lại thực hành những cái biện pháp như lúc nãy, tức là vệ sinh tay, mang khẩu trang, tránh đụng Ừm. chạm vào mắt, Ừm. vào mũi, vào miệng. Rồi, đối với, cái môi trường sống, nhà cửa, bàn ghế, văn phòng của chúng ta thì chúng ta thực hiện cái Dạ. cái vệ sinh khử khuẩn, rồi, chúng ta ăn uống ngủ nghỉ hợp lý. Ừm. Nói chung là nó cũng không có một cái biện pháp gì, Dạ. là đặc Dạ. hiệu hơn, vậy là Dạ. thực hiện tất cả những cái biện pháp phòng ngừa cơ bản một cách hợp lý, đúng cách, đó là Dạ. đủ. Dạ, Và chúng ta cần phải cẩn trọng nhiều hơn, quan sát nhiều hơn. vâng. Dạ, nhân đây thì chắc là xin nhờ bác sĩ có thể chia sẻ cho tất cả quý vị khán giả. Dạ, bây giờ chúng ta đến với câu hỏi của khán giả trước ạ. Thưa quý vị, chúng ta sẽ cùng đến với câu hỏi của khán giả gửi về cho chương trình là tại sao, nCoV lại xuất phát tại Vũ Hán? Cái câu hỏi này nó hơi rộng. Tại Dạ, sao nCoV lại xuất phát tại Vũ Hán, thưa bác sĩ? thì cho đến hiện giờ thì, Ừm. tất cả những cái thông tin mà được đưa ra chính thống trên cái trang web của Tổ chức Y tế Thế giới cũng như là những nơi khác á, thì, người ta cho Ừm. rằng là những cái ca bệnh đầu tiên là nó xuất phát Ừm. từ từ thành phố, Vũ Hán của tỉnh Hồ Bắc Ừm. Trung Quốc. Và thậm chí người ta cũng đang khoanh vùng lại là cái nguồn gốc là nó từ một cái khu chợ hải sản. Dạ. Đó, thì, chính vì vậy cho nên người ta cho rằng là cái Ừm. cái bệnh dịch này nó xuất phát từ thành phố Vũ Dạ. Hán. Xin được cảm ơn bác sĩ. Ngày hôm nay thì bác sĩ cũng đã chia sẻ rất là nhiều những thông tin, phải nói là những kiến thức rất hữu ích dành cho tất cả quý vị khán giả trong việc mà chúng ta có thể bảo vệ sức khỏe của mình một cách tốt nhất và đúng nhất trong thời buổi mà chúng ta đang cùng ứng phó với virus corona. Và bây giờ thì trước khi chia tay với tất cả quý vị khán giả, chắc là xin nhờ bác sĩ chúng ta sẽ cùng tóm ý lại để cùng chia sẻ những thông tin với tất cả quý vị khán giả theo dõi chương trình ngày hôm nay. Chúng ta thấy là có hai dạng người ạ. Một người thì quá chủ quan, một người Dạ, thì lại quá hoang mang. Những dạ, người chủ quan thì cũng sẽ được xin lỗi là bác Niên thấy là có rất là nhiều những cái cô chú anh chị bán hàng ở ngoài đường á, thì là những người tiếp xúc với rất là nhiều người nhưng mà họ dạ, lại không, để nói ý chung là nhiều, chủ quan không ha. đeo, khẩu trang. Dạ, Còn một số người thì quá hoang mang, đó nghĩa là đeo khẩu trang và họ quá kỹ lưỡng mọi lúc mọi nơi, gặp ai cũng đeo khẩu trang và gặp ai cũng nghĩ rằng họ là một đối tượng gây bệnh. Thì nhân đây chắc là xin mời bác sĩ chia sẻ cho tất cả quý vị khán giả những thông tin tóm ý để mọi người có thể bảo vệ sức khỏe của mình trong thời buổi hiện tại ạ. dạ. Thì, để có thể, bảo vệ được mình á, trước một cái tác nhân như vậy thì xin được tóm tắt lại thì mình đầu tiên đương nhiên mình sẽ cần phải hiểu rõ về cái tác nhân gây bệnh. Thì cái tác nhân gây bệnh đó thì xin được, nhắc lại đã được đặt tên là 2019 nCoV và thuộc cái nhóm gọi là corona virus. Và trong quá khứ á, thì đã từng gây ra hai cái trận dịch lớn có cái mức độ bệnh nguy hiểm cao và tỷ lệ tử vong cũng nhiều, đó là SARS của năm 2002 và MERS của năm 2012. Và bây giờ là 2019, đó là lý do vì sao mình lo lắng, và đương nhiên thế giới của mình, đất nước của mình, thế giới của mình hiện đang đối mặt với những cái thách thức mới. Thì, những cái hiểu biết của nhân loại, của y khoa trong thời gian đã qua thì cho thấy rằng cái coronavirus đấy thì nó lây truyền, cái cơ chế lây truyền của nó là nó phối hợp giữa cái đường, gọi là giọt bắn, tức là mình hít phải cái giọt nước nhỏ li ti bắn ra từ cái người bệnh khi người ta nói chuyện hoặc là ho, hắt hơi. Và thứ hai nữa là nó cũng có phối hợp với cái đường tiếp xúc, tức là cái con virus nó có khả năng nó tồn tại, vài ngày ở trên cái bề mặt xung quanh cái người bệnh và nó ô nhiễm, vào bề mặt rồi dẫn đến nó ô nhiễm vào bàn tay, rồi sau đó là nó ô nhiễm vào cái người lành. Thì, để có thể bảo vệ cho mình á, thì, dĩ nhiên để có thể ngăn ngừa cái giọt bắn mình hít trực tiếp vào phổi thì mình đeo khẩu trang. Để, ngăn ngừa cái lây truyền qua đường tiếp xúc á, thì mình vệ sinh tay, rồi mình vệ sinh các cái loại bề mặt, rồi, những cái biện pháp rộng hơn nữa đó thì, nếu mà ở trong những cái vùng mà đã công bố là có dịch chẳng hạn như vậy, thì, mình không biết ai là ai, Dạ. thì, dĩ nhiên mình nên bảo vệ cẩn trọng hơn, thì mình nên mang khẩu trang khi mình đi ra đường. Nhưng mà tốt nhất là tránh không đi ra, nhưng nếu đi thì nên mang khẩu trang và vệ sinh tay đúng cách. Còn nếu mà chúng ta cảm thấy chúng ta có triệu chứng, chúng ta Ừm. nghi ngờ chúng ta có bệnh thì chúng ta có thể giúp hạn chế cái việc lây nhiễm bệnh ra cộng đồng bằng cách là chúng ta ở nhà, hoặc là khi mà chúng ta, có việc phải đi thì chúng ta phải mang khẩu trang và vệ sinh Dạ. tay đúng cách.
Rồi ngoài ra nữa là những biện pháp mặc dù nó cũng nhiều khi mình cũng hay quên, nhưng mà tôi cũng xin được nhắc đó là chúng ta tránh cái thói quen mà dùng tay chúng ta chạm vào mắt, vào mũi, vào miệng, hông? Đặc biệt là nhiều khi mình đi đường mình dụi mắt chẳng hạn vậy. Mình đeo khẩu trang thì mình tránh cái việc mà mình dùng tay để mình chạm vào mặt ngoài, đặc biệt là mình chỉnh sửa cái khẩu trang. Đấy, rồi, mình có những cái biện pháp, gọi là, thông thường để mình tăng cường cái sức đề kháng của mình bằng cách là mình ăn uống, rồi mình tăng cường, nghỉ ngơi và làm việc hợp lý, rồi mình tăng cường vitamin hoặc là thức ăn bổ dưỡng. Đó là, một số những cái Dạ. tóm tắt lại về bệnh. Hy vọng là cái người mà, quá cẩn thận á, quá hoang mang thì không phải lo lắng nhiều hơn. Còn cái người quá chủ quan á, thì, có thể Ừm. biết thêm gọi là, những cái hướng dẫn cơ bản để mình thực hành cho đúng, không những là bảo vệ cho mình mà còn bảo vệ cho cộng đồng. Dạ. Vâng. Xin được cảm ơn, bác sĩ Huỳnh Minh Tuấn đã cùng chia sẻ những thông tin rất là hữu ích ngày hôm nay. Thưa tất cả quý vị khán giả, và nhân đây thì, chúng tôi cũng sẽ được, chia sẻ với tất cả quý vị là trong thời buổi hiện tại, những ngày này thì chúng ta cần phải biết bảo vệ bản thân cho mình, bảo vệ bản thân của chúng ta cũng chính là cách mà chúng ta bảo vệ sức khỏe tốt nhất dành cho những người mà chúng ta thân yêu, các thành viên trong gia đình. Chính vì vậy mà trong thời gian gần đây thì nếu như mà chúng ta có đi ra ngoài đám đông, thấy đám đông mà có đeo khẩu trang thì chúng ta hãy cùng ủng hộ tinh thần dành cho họ và chúng ta cũng tiếp tục đeo khẩu trang. Bởi vì như vậy là chúng ta ngoài việc bảo vệ sức khỏe của mình ra thì chúng ta cũng bảo vệ sức khỏe cho cộng đồng. Đừng chủ quan. Và có một thông tin là chúng ta không chủ quan thì chúng ta cũng đừng quá hoang mang Bởi vì chúng ta hãy biết cách bảo vệ tốt nhất cho bản thân của mình là điều mà chúng tôi rất mong muốn, và điều mà tất cả chúng ta cùng bảo vệ sức khỏe cho những người thân của mình. Và trong thời gian này thì chương trình Sống khỏe sống vui sẽ tiếp tục cập nhật cho tất cả quý vị những thông tin kiến thức hữu ích trong việc mà chúng ta ứng phó với virus corona. Ngày mai thì vào lúc 15 giờ chúng tôi sẽ tiếp tục một buổi tương tác trực tuyến dành cho tất cả quý vị khán giả với chủ đề là làm gì để bản thân và gia đình an toàn trong mùa dịch virus corona. Rất mong tất cả quý vị chúng ta sẽ cùng theo dõi để chúng ta cập nhật những thông tin hữu ích. Ngoài ra thì chúng ta hãy cùng theo dõi những thông tin trên những kênh truyền thống, trên kênh thống để tránh gây ra tình trạng hoang mang của mình. Một lần nữa xin được cảm ơn tiến sĩ bác sĩ Huỳnh Minh Tuấn đã nhận lời tham gia vào chương trình Sống khỏe sống vui ngày hôm nay và đã mang đến những thông tin rất hữu ích với chủ đề là chủ động ứng phó với virus corona. Xin được cảm ơn bác sĩ. Thưa tất cả quý vị, chương trình của chúng tôi ngày hôm nay do công ty truyền thông Live Channel thực hiện, được sự cố vấn chuyên môn của các bác sĩ đến từ Bệnh viện Đại học Y Dược Thành phố Hồ Chí Minh. Và xin được cảm ơn sự đồng hành của Hello bác sĩ. Xin được cảm ơn tất cả quý vị khán giả đã theo dõi chương trình. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào 15 giờ chương trình ngày mai.